cánh hoa rừng đi chị bé. Ê, mọi người kêu chị bé nghe cũng dễ thương quá ha. Dễ thương không mọi người? Dễ thương không? Em chào Mỹ Linh ạ. Nghe chị bé hả? Chị bé nghe dễ thương lắm rồi. Chị bé của em đồ đó dễ thương ha. Không ai nói chuyện với mình hết ta. Mình buồn ngủ quá à. Một con là mua và một con, hai con là Queen Raffle. Cảm giác thiệt là Jomot. Ủa, bây giờ nếu mà em PK với lại một người khác thì có sao không ta? Nó có bị hy vọng lại nữa không ta? Ồ, em nghỉ ngơi xíu. Dạ không ạ, dạ không ạ, Black Story. Ai đồ ngáp đó. Hello tí bỏ, hello tất cả mọi người nha. Cả nhà ơi, cả nhà tắt tay vào màn hình giúp Nhung để được 100k tim nha. Hello, con chào Tùng Nhạc Phai nha. Hello cả nhà. Chiều tiếng hoàng hôn là bài gì ta? Chiều tiếng hoàng hôn. Ồ, hôm nay bài đó Nhung hơi mệt cho nên Nhung hát không nổi đâu. Cảm ơn Zack kìa. The Color. Không ta? Bị cận mọi người ơi, chữ khó đọc quá em không đọc nổi ạ. Cảm ơn chị Kim Chi, cảm ơn Thiện Tài. Bài cái gì chiều tiếng hoàng hôn? Dạ cảm ơn ạ, em cảm ơn Color ạ. Dạ không ạ. FC Lê Thanh Hoàng. Con lại đồ của chú dạ. Cảm ơn chị Thúy nha. Cảm ơn cả nhà đã tặng quà. TikTok không cà cục mụn này của tôi. Thiệt là buồn. Yêu cầu em cũng không hát em. Yêu cầu về gì ạ? Chiều lên bảng thượng hả? Chiều lên bảng thượng. Chiều lên bảng thượng cũng được ạ. Nhưng mà em sợ nó không hay thôi.
anh thức ạ. Ở nhà tắt tay cho Nhung với. Dạ bữa nay em không có đi diễn ạ. Hello cả nhà nha. Xưa chị hay hát bài đúng rồi. Mọi người nghe nhạc lớn quá không? Em mở nhạc nha. Có bị lớn không? Nhạc lớn quá không ạ? Hình như là lớn đúng không mọi người? Gió cuốn theo chiều xuống qua bao đồi nương, nắng mua trên ngàn lá khi anh chiều buông, tiếng hát cô mường hương trên rừng chiều bao la, qua suối đồi khe lá tiếng hát ai buồn quá, bên lưng đèo cao tiếng suối bên gành đá dư âm về đâu, nghe khơi bao niềm thương yêu về miền cố liêu bên bản xưa rừng chiều. Hò ơi ta ca vang rừng sâu bên nhau, vai kề vai chung tay ly rượu ông, nhìn nhau đi anh cho niềm thương mong anh lan rừng xanh bên hát cuốn quanh. Rừng ơi vang lên muôn lời ca xa xa trong màn sương âm u khi chiều xuống, về đây hôm nào nghe đời thổi cương đau mong ngày sau rừng xanh thắm màu. Khói xám vương đồi núi lan trong chiều sương, thấm thoáng trong làn khói bóng ai dừng chân, thấm thiết bao mộng mơ. Ôi rừng đồi hoang sơ tôi vẫn còn ghi nhớ, nhớ biết bao hình bóng không bao giờ phai, nhớ tiếng khen chiều ấy như dù lòng ai, nhớ rằng ai ngồi đây khi chiều ngao quay tơ bên bản xưa đợi chờ. Cảm ơn Phương Linh nha, cảm ơn mọi người. Cảm ơn cô Thanh Ngân, cảm ơn mọi người. Cảm ơn cả nhà đã tặng quà nha. Cả nhà ơi, tắt tay cho màn hình đi, vừa nghe vừa tắt tay cho màn hình để được trong ca tim ạ. Hò ơi ta ca vang rừng sâu bên nhau, vai kề vai chung tay ly rượu ông, nhìn nhau đi anh cho niềm thương mong manh lan rừng xanh bên hát uốn quanh. Rừng ơi vang lên muôn lời ca xa xa trong màn sương âm u khi chiều xuống, về đây hôm nào nghe đời thổi thương đâu mong ngày sau rừng xanh thắm màu. Khói sang vương đồi núi lan trong chiều sương, thấm thoáng trong làn khói bỗng ai dừng chân, thắm thiết câu mộng mơ. Ôi rừng đồi hoang sơ tôi vẫn còn ghi nhớ, nhớ biết bao hình bóng không bao giờ phai, nhớ tiếng khen chiều ấy như dù lòng ai, nhớ rằng ai ngồi đây khi chiều nào quay tơ bên bản xưa đợi chờ, nhớ rằng ai ngồi đây khi chiều nào quay tơ bên bản xưa đợi chờ. Ok, cảm ơn ạ.